Thưa bà con, với mong muốn đưa sản phẩm nhãn của mình vươn xa, những bà con nông dân tại xã Hàm Tử, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã liên kết với nhau và thành lập tổ hợp tác nhãn muộn miền Thiết với những người cùng đam mê và mong muốn làm giàu trên chính mảnh đất quê hương. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời bà con đến tìm hiểu về những gì mà bà con nông dân xã Hàm Tử đang làm. Vào thời điểm đầu tháng 8, khi chúng tôi thực hiện phóng sự này, là thời điểm đang vào chính vụ nhãn. Nhưng phải 15 đến 25 ngày nữa, những quả nhãn của tổ hợp tác sản xuất và nâng cao chất lượng nhãn muộn miền Thiết thuộc xã Hàm Tử, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên mới vào vụ. Đây là những quả nhãn muộn đặc sản của giống nhãn miền Thiết và cũng là một trong hai vùng trồng nhãn của tỉnh Hưng Yên được cấp mã vùng xuất khẩu sang Mỹ. Xã Hàm Tử là nơi xuất xứ của giống nhãn miền Thiết, một trong những giống nhãn được đánh giá là ưu việt hơn so với các loại nhãn khác. Khi loại nhãn này chịu được thời tiết khắc nghiệt, kháng được sâu bệnh, cùi ngon, giòn, ra hoa cho tỷ lệ đậu quả cao và không cách vụ. Không muốn sản phẩm của mình chỉ dừng lại tiêu thụ ở thị trường nội địa và bị ép giá bởi các thương lái, năm 2014, 60 hộ nông dân trồng nhãn đã hợp tác với nhau để xây dựng thương hiệu chung, mục tiêu tìm ra hướng đi bền vững cho sản phẩm của mình. Tổ hợp tác nhãn muộn miền Thiết đã ra đời như vậy. Khi xác định thành lập cái tổ hợp tác ấy, điều đầu tiên là để tập hợp những người cùng sở thích. Cái thứ hai nữa để cùng nhau, giúp nhau để làm kinh tế. Đặc biệt đây là trồng các cái loại cây ăn quả và các cái mô hình trang trại, thì vì vậy cần phải tập trung những cái người cùng sở thích và những người ta đã cùng đam mê với mình. Cái thứ hai nữa là hướng cho họ sản xuất theo một cái trình độ chuyên canh và tập trung nhất và đảm bảo được cái sản xuất theo mô hình an toàn thực phẩm, mà đặc biệt đây theo cái chương trình sản xuất theo tiêu chuẩn Việt Gáp ấy là một trong những cái ưu tiên số 1 để chúng tôi bây giờ đang lựa chọn. Giống nhãn muộn miền Thiết tuy đã được nhân giống và trồng ở nhiều tỉnh trên cả nước, nhưng tại đây chất lượng trái luôn ngon hơn trái trồng ở vùng khác. Đây cũng là lý do để những người trồng nhãn miền Thiết tại xã Hàm Tử quyết định thành lập nên tổ hợp tác nhãn, đồng thời đem quy trình Việt Gáp áp dụng vào quá trình chăm sóc và thu hái, đưa giống nhãn đặc sản này trở thành một thương hiệu được nhiều người biết đến. Theo như ông Hà, một tổ trưởng sản xuất, trồng nhãn theo đúng tiêu chuẩn Việt Gáp là không quá khó. Cái quy trình của Việt Gáp thì tôi nghĩ là nếu với nông dân chúng tôi làm thì không khó, bởi vì nó là chúng tôi chủ yếu là phải làm ruộng nương là phải sạch. Thế và phân thì chúng tôi phải ủ hoai mục. Đấy, và các thuốc trừ sâu thì chúng tôi phải theo đúng những cái chương trình thuốc trừ sâu mà những cái vùng cấm, 5 cái thuốc sâu mà cấm thì chúng tôi tuyệt đối không được dùng. Đấy, và cái làm cây thì chúng tôi phải tỉa cành phải thoáng ra. Và khi cái quả nhãn có quả thì chúng tôi làm khác hẳn so với làm thông thường, là chúng tôi phải tỉa bỏ hết các cái chùm xấu và tỉa để thưa ra. Tức là nó kém năng suất nhưng mà quả nó sẽ đẹp hơn, mà chúng tôi cũng chỉ có nghĩ là sẽ làm vào Việt Gáp này thì nó sẽ bán được giá nó cao hơn một chút. Tham gia trồng nhãn Việt Gáp, người nông dân sẽ được tổ hợp tác hướng dẫn rõ ràng từ lịch phun thuốc đến lịch cắt cành, làm sao để kéo dài thời gian thu hái và cho mẫu mã của quả nhãn đẹp hơn. Mỗi vườn nhãn đều được ghi thông tin đầy đủ của chủ vườn. Trong tổ hợp tác cũng hình thành nhiều nhóm nhỏ, có tổ trưởng chịu trách nhiệm giám sát sản xuất, đảm bảo các thành viên làm theo đúng quy trình. Vai trò của nhóm trưởng thì chúng tôi thì chỉ có chủ yếu là chúng tôi sẽ đôn đốc anh em là làm cho nó đúng cái tiêu chí của Việt Gáp đề ra. Đấy, và kể cả tất cả mọi cái, thí dụ như đánh thuốc sâu chúng tôi phải, như ở đây chúng tôi làm thì nó rất là quen từ cha ông tổ cố làm, thì cái thời gian cách đây khoảng hơn một tháng chúng tôi đã không đánh thuốc sâu nữa rồi, chỉ có đánh thuốc bệnh thôi. Thế mà đánh thuốc bệnh chúng tôi đã cách ly với đến giờ phút này là nó tầm gần 20 ngày rồi. Nếu đến lúc thu của chúng tôi để xác định nó phải tầm khoảng 25 ngày đến một tháng. Bên cạnh cung cấp kỹ thuật chuẩn cho các xã viên, một trong những nhiệm vụ then chốt của tổ hợp tác là tìm kiếm đầu ra cho sản phẩm. Không giống như mọi năm, các nhà vườn hồi hộp chờ thương lái đến xem nhãn rồi đưa ra giá bán. Thông thường giá bán này thấp hơn nhiều so với kỳ vọng của bà con. Trong năm nay, đại diện của tổ hợp tác đã có những bước đi đầu tiên
chủ động giới thiệu nhãn với các công ty chuyên thu mua nông sản. Đây cũng là sự thành công từ các hỗ trợ của các cơ quan hội địa phương. Thành một đống nhãn luôn. Trong thời gian vừa qua ấy, thì được các cấp các ngành quan tâm, mà đặc biệt ở đây cụ thể là hội nông dân, thì các cấp hội luôn luôn chú trọng và đặc biệt là có những quan tâm cụ thể là cho tập huấn và cho đi thăm những cái mô hình trình diễn để qua đó cho bà con những cái kinh nghiệm nó thiết thực. Cái thứ hai, định hướng cho bà con là sản xuất theo những cái tiêu chuẩn mới, tức là sản xuất theo chuỗi an toàn, đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm để đáp ứng cái nhu cầu của thị trường. Cái thứ ba nữa là tạo những cái không khí, tạo những cái cơ hội để cho các hội viên để tiếp cận lẫn nhau và được trao đổi học hỏi kinh nghiệm của nhau, có những cái cơ hội mới và để tạo thành một cái sức mạnh cho bà con cũng như là hội viên, hội nông dân có những cái cơ hội sản xuất cũng như là tiêu thụ sản phẩm của mình. Năm nay, vườn nhãn nhà ông Thường cũng như nhiều xã viên khác được tổ hợp tác hỗ trợ và hướng dẫn bao túi lưới sinh học vào những chùm nhãn có mẫu mã đẹp nhằm mục đích xuất khẩu. Trung bình hàng năm những hộ trồng nhãn muộn ở xã Hàm Tử như ông Thường có thể thu hoạch từ 450 đến 500 triệu đồng trên 1 hecta với mức giá cao hơn hẳn giá nhãn bình thường từ 30 đến 35%. Hy vọng rằng khi bà con nông dân trồng nhãn tại xã Hàm Tử đã thực hiện trồng và chăm sóc theo đúng quy trình Việt Gáp, thì năm nay quả nhãn sẽ có một mùa bội thu và có những tín hiệu mừng đầu tiên của quả nhãn xuất khẩu sang Mỹ. Thưa bà con, Tổ hợp tác nhãn muộn Miền Thiết dù được thành lập chưa lâu, nhưng những gì họ đang làm sẽ được đền đáp bằng một hiệu quả kinh tế cao hơn. Và mùa nhãn năm nay, hy vọng rằng sẽ có những hợp đồng lớn hơn đến với bà con trồng nhãn muộn nơi đây.